Trời thì mưa bão, đường thì xa, nhưng hành trình giao hàng của Minh Chí Thành vẫn không nghỉ ngơi. Hôm nay, chúng tôi có mặt tại thành phố Bắc Giang để mang đến sản phẩm tháp giặt sấy LG Watchtower 1410NHE cho một vị khách đặc biệt. Mưa có thể làm ướt vai áo, nhưng không làm nguôi tinh thần tận tâm của đội ngũ giao hàng Minh Chí Thành. Mỗi sản phẩm đều được che chắn, bảo quản cẩn thận để khi đến tay khách hàng vẫn còn nguyên vẹn, chỉn chu. Khách hàng hôm nay là chủ một nha khoa lớn tại thành phố Bắc Giang. Một người khá kỹ tính trong từng lựa chọn cho không gian sống. Anh chọn tháp giặt sấy LG 1410NHE với tông màu be sang trọng để hài hòa tuyệt đối với nội thất của phòng khám nha khoa. Tháp giặt sấy LG với thiết kế liền khối hiện đại cùng công nghệ AI tiên tiến giúp giặt sạch và sấy khô hoàn hảo chỉ với một chạm. Không chỉ là thiết bị giặt sấy thông minh, tháp giặt sấy LG còn là giải pháp giữ gìn hình ảnh chuyên nghiệp. Từ những chiếc áo blue tinh tươm đến từng chiếc khăn trải ghế được giặt sạch, sấy khô và khử khuẩn bằng hơi nước Justin. Mưa bão cũng không thể ngăn cản bước phục vụ tận tâm của đội ngũ điện máy Minh Chí Thành. Minh Chí Thành luôn nỗ lực giao hàng đúng hẹn, lắp đặt đúng chuẩn, trao tận tay sự hài lòng đến khách hàng.